Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc nón vô cùng dễ thương như thế này đây. Ờ, những mũi móc hết sức là đơn giản, mũi kép với lại mũi đơn thôi nè các bạn. Cái hàng viền của mình nó sẽ cách điệu một xíu ha. Và ở trên đây thì mình có trang trí thêm những cái ngôi sao thật là xinh xắn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nón này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc nón này nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn sẽ chuẩn bị len sợi tự do nha. Mình móc len miêu cô tông cùng 125g, cỡ len là khoảng 2mm và được xe từ 5 sợi ha. Thì ở bên trong á nó có một cái cọng như thế này nè, và bên ngoài nó cũng có một cái cọng, thì chúng ta sẽ chập đôi hai cọng này lại để mà chúng ta móc nha. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 4mm, chuẩn bị thêm cho mình kim 2mm hoặc là 2.5 để chúng ta móc ngôi sao nha. Và những cái màu trang trí ngôi sao màu đen để chúng ta sẽ làm cái phần viền nè, hoặc là các bạn có thể là phối màu khác cũng được ha. Chuẩn bị thêm cho mình keo nến để mà mình dán cái phần ngôi sao, cái tắt len và kim khâu len nữa. Bây giờ chúng ta sẽ chập đôi hai cọng len lại và tạo vòng tròn. Đưa kim móc vào, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép. 1 2. Các bạn móc lỏng tay ha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Rồi chúng ta sẽ kéo cọng len này cho nó khít lại, canh chỉnh lại cái phơm ha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vô chân móc đầu tiên là chân móc này. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích trước đi. Rồi chúng ta sẽ kéo cho nó chặt lại luôn ha, và làm cho nó bằng bằng ra như thế này. Bây giờ móc lên 2 mũi móc xích để móc hai móc thứ hai. Chân móc đầu tiên chúng ta cũng sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân. Lần lượt hết tất cả 12 chân móc, mỗi chân thì chúng ta sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân nha. Các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng rồi và tổng số chân móc của chúng ta hiện tại là 24 chân móc nha. Các bạn sẽ trượt mũi vô chân móc đầu tiên này. Và móc lên cho mình một mũi móc xích đi. Chúng ta cũng sẽ canh chỉnh lại cái phơm của cái hàng móc thứ hai nha. Bây giờ móc lên hàng móc thứ ba với 2 mũi móc xích. Chân móc đầu tiên một mũi móc kép, chân móc thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, một kép và tới 2 kép nha. Một kép, 2 kép cùng một chân. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như thế đến cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Kết thúc hàng móc thứ ba với 36 mũi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc kép. Chân thứ hai, một mũi móc kép. Chân thứ ba, 2 mũi móc kép cùng một chân. Chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. Một kép và 2 kép. Một kép và 2 kép. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như mình hướng dẫn đến cuối hàng luôn nha.
Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ tư rồi và tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 48 chân. Bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng. Móc lên hàng móc thứ 5 với 2 mũi móc xích. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc kép. Chân thứ hai, một mũi móc kép. Chân thứ ba, một kép. Chân thứ tư này các bạn sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân. Lặp lại cái cụm này cho mình đến cuối hàng luôn ha. 3 lần một kép và 1 lần 2 kép. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 5 rồi. Bây giờ tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 60 ha. Và các bạn sẽ đo cái đường kính của cái vòng tròn này nha. Ở đây là mình móc được 16 cm thì vòng đầu này mình móc là 56 cm chia cho 3,14 thì nó sẽ ra là 17,8. Nhưng mà mình sẽ không có móc đủ cái đường kính là 17,8 nha. Tại vì còn cái độ giãn của len nữa, cho nên là chúng ta sẽ tăng vài mũi ở cái hàng thứ 6 thôi nha. Còn nếu mà bạn nào mà khi mà đo cái chỗ này nè không đủ 16 cm á, thì ở cái hàng tiếp theo các bạn cứ móc cho mình là 4 lần một kép và 1 lần 2 kép. Các bạn sẽ móc full cái hàng thứ 6 luôn ha. Còn đối với mình thì mình sẽ tăng khoảng 6 điểm thì mình sẽ móc hàng thứ 6 như sau. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích. 9 chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ở chân móc thứ 10 này chúng ta sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ móc lặp lại cho mình cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. 9 lần một kép và 1 lần 2 kép. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 6 rồi và tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 66. Các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng nha. Móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ hàng móc thứ 7 và hàng móc thứ 8 mỗi hàng thì các bạn sẽ móc là 66 mũi móc kép nha. Mỗi chân thì chúng ta sẽ móc là 1 mũi móc kép. Và bây giờ mình sẽ móc tới cuối hàng móc thứ 8 luôn, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 8 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng. Móc lên 2 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc như sau. 10 chân móc đầu tiên, mỗi chân sẽ là 1 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Chân móc thứ 11 chúng ta sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ móc lặp lại cái cụm này cho mình đến cuối hàng luôn ha. 10 lần một kép và 1 lần 2 kép. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 9 rồi. Bây giờ tổng số chân móc của chúng ta hiện tại sẽ là 72 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng ha. Ở hàng móc thứ 10 các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Mỗi chân thì chúng ta sẽ móc 1 mũi móc kép. Và chúng ta sẽ có được 72 mũi móc kép cho hàng móc thứ 10 này ha. Các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 10 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ 11. 5 chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc mỗi chân là 1 mũi móc kép. 2 3 4 5. Chân móc thứ 6 chúng ta sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 5 lần một kép và 1 lần 2 kép nha. Kết thúc hàng móc thứ 11 thì chúng ta có được là 84 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng ha. Móc hàng móc thứ 12 với 2 mũi móc xích. Mỗi chân thì chúng ta sẽ móc 1 mũi móc kép. Chúng ta sẽ có 84 mũi móc kép cho hàng móc thứ 12 này nha. Các bạn cũng sẽ móc đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 12 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng ha.
Các bạn móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ 13. 6 chân móc đầu tiên, mỗi chân sẽ là một mũi móc kép. 2, 3, 4, 5, 6. Chân móc thứ 7, các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 6 lần một kép và 1 lần 2 kép nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 13 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ làm thêm một hàng móc thứ 14 nữa ha. Rồi chúng ta sẽ viền lại. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Mỗi chân móc thì chúng ta sẽ móc là một mũi móc kép nha. Và chúng ta cũng sẽ có 96 mũi móc kép cho cái hàng móc thứ 14 này. Hàng móc thứ 13 thì chúng ta có 96 chân móc á. Và bây giờ cứ mỗi chân thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép ha. Các bạn móc đến cuối hàng luôn. Mình đã móc xong hàng móc thứ 14 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái độ cao ha. Mình móc là độ khoảng 22 chưa tới 22 21.5 cm á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích rồi cắt len nha. Chúng ta sẽ đi viền lại một hàng mũi màu đen nữa. Rồi các bạn cũng sẽ chặt đôi cái cọng len màu đen luôn ha. Chúng ta sẽ đâm kim vô cái chân móc mũi dời nè. Các bạn sẽ kéo len màu đen qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên là chân móc bên đây. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn, một ha. Chân tiếp theo 2, 3, 4, 5. Và bây giờ các bạn sẽ cắt bỏ cái cọng len thừa này đi. Cái mũi móc đơn thứ 6 á, các bạn sẽ đâm kim vô cái chân móc cùng hàng với mũi móc đơn thứ 5 này luôn ha. Đây, mà nó nằm ở hàng phía dưới nè. Các bạn sẽ đâm kim vô rồi các bạn sẽ kéo lên, kéo bằng độ cao với những cái mũi móc đơn trước đó ha. Và các bạn sẽ tạo cho mình một mũi móc đơn như thế này. Và bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái bên chân móc tiếp theo. Chúng ta lại móc 5 mũi móc đơn nữa. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi cái chân thứ 5 các bạn cũng sẽ đâm kim xuống ở phía dưới này. Rồi chúng ta sẽ kéo len lên bằng độ cao của mũi móc đơn trước đó. Rồi móc một mũi móc đơn như bình thường. Lặp lại như thế này cho mình đến cuối hàng luôn ha. Đây mình sẽ làm với các bạn thêm một cụm nữa nha. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi cái mũi thứ 6 chúng ta sẽ móc ở phía dưới, kéo cao lên. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như thế đến cuối hàng luôn nha. Mình đã viền tới cuối hàng rồi và cuối hàng chúng ta sẽ có 6 mũi móc đơn ha. Tại vì nó dư gan chân nó hơi lẻ đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Cắt len luôn ha. Rồi các bạn sẽ rút nó chặt lại. Chúng ta sẽ lấy kim khâu len, tỏ 2 cọng len này qua, đâm kim vào chân móc đầu tiên, kéo nó chặt xuống. Rồi các bạn sẽ đưa nó xuống dưới, tạo một cái nút thắt trước nha. Sau đó là đưa cái cọng len màu đen này nè, giấu vào trong mũi móc. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc trang trí. Mình sẽ móc trang trí ngôi sao và cái size kim mình móc sẽ là 2.0. Các bạn có thể là sử dụng cái size kim lớn hơn để cho ra cái ngôi sao nó lớn hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo vòng tròn. Móc vào vòng tròn này 10 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Bây giờ chúng ta sẽ kéo gút nó lại cho nó chặt. Và các bạn sẽ trượt mũi vô cái chân móc đầu tiên này. Kéo lại một lần nữa ha. Móc lên 5 mũi móc xích. 3, 4, 5. Đâm kim vào chân móc xích thứ 3. 1, 2, 3. Quấn lên một vòng lên kim. Đâm kim vào chân móc xích thứ 3, kéo lên và thực hiện một mũi nữa kép. Chân móc tiếp theo móc một mũi nữa kép. Chân móc cuối cùng này móc một mũi móc kép. Rồi bây giờ các bạn sẽ không tính cái chân móc đầu tiên này ha, đếm cho mình nè, 1, 2. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ 2 này, móc cho mình một mũi trượt. Chúng ta đã có được một cánh của cái ngôi sao rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ làm thêm 4 cánh tương tự như thế nữa ha. Móc lên 5 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào chân móc xích thứ 3, móc một mũi nữa kép. Chân tiếp theo một mũi nữa kép. Chân cuối này một mũi móc kép. Và các bạn lại đếm nè, 1, 2. Đâm kim vào chân móc xích thứ 2, móc một mũi trượt. Các bạn sẽ lặp lại như thế cho mình thêm 3 lần nữa nha. Mình đã móc tới cái cánh cuối cùng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vô cái chân móc đầu tiên này nè các bạn. Các bạn sẽ kéo len lên thực hiện mũi trượt. Và chúng ta sẽ cắt len nha. Kéo nó lên, rút nó chặt lại. Và chúng ta sẽ đâm kim từ ở phía dưới, kéo cái cọng len này xuống. Và bây giờ các bạn sẽ cột hai cái cọng này lại ha. Ở đây các bạn thích bao nhiêu ngôi sao thì các bạn sẽ móc bấy nhiêu ngôi sao để các bạn sẽ trang trí nha. Ở mặt trước này mình sẽ làm 4 ngôi sao và mình sẽ trang trí mặt trước thôi nha. Bạn nào thích trang trí full nón thì các bạn sẽ trang trí full nón, tức là trang trí mặt sau luôn á. Mình sẽ trang trí mặt trước. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy keo nến để dán cái phần ngôi sao này vô trong cái chiếc nón nha. Ở đây là mình đã dán rồi nè các bạn. Hai cái ở phía dưới này ha, ở cái hàng thứ 3 và hàng thứ 4, từ ở phía dưới đếm lên. Còn cái này thì nó ở trên đỉnh đầu. Các bạn sẽ thấy là cách ở hàng thứ 5 và hàng thứ 4 ha. Như vậy đi để cho nó đồng đều hơn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nón này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Meme bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu nón này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.